ngoan không bầm bòn ra cây rồi oh yeah ôi cái đừng mình thủ nghe sao tại cái đầu nó bánh mấy cái bao không muốn thấy các con không muốn con được các con dân hơn không muốn thấy tức thấy các con dân hơn quá chết non bồn màu sáng rồi thảo nhanh ngon mà chạy rồi nhanh ngon rồi chú hút mẹ không nhanh mẹ nhanh nhanh mà chết chảy kia mang không còn mình tập chị dẹo luôn không?
อันนี้เขาเป็นช้ำเลยสวยNè mang bơ. Ngang. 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 Lấy nha mẹ. Chị mới cho thấy các con dân con. Đúng. Ngang nè.